Bán căn nhà phố hiện đại khu Nam An Hòa, thành phố Rạch Giá. Diện tích 5B 25,5 m, thổ cư 100%, đường rộng 7 m, lề vỉa hè 5 m, nhà một trệt một lầu, mái đổ bê tông. Giá bán 3 tỷ 900, thương lượng chính chủ. Tặng tất cả nội thất như hình ảnh bên dưới: bộ sofa, bàn trà, tủ tivi, tủ bếp, bộ bàn ăn. 3 phòng đều có toilet riêng, giường ngủ, tủ quần áo, bàn trang điểm. Các đường nét kiến trúc đều theo kiểu sang trọng mạnh mẽ, mang đến cảm giác khỏe khoắn và hiện đại. Từ cách phối màu đến các vật tư trang trí, nội thất được sử dụng đều đi theo trào lưu, bắt kịp xu hướng thời đại. Các chi tiết bài trí đều được liên kết với nhau để tối ưu hóa công năng sử dụng. Xem xét kỹ hơn cấu trúc bên trong ngôi nhà, cho thấy rằng mỗi tầng là một không gian đảm nhận chức năng khác nhau. Tầng trệt có thể để xe, văn phòng cho thuê hoặc phòng khách, nhưng luôn có không gian dành cho các thành viên trong gia đình. Tầng phòng khách, cuối nhà là giếng trời thông gió cho không gian phòng. Bếp thoáng hơn, nhìn vào thiết kế nhà, bạn có thể dễ dàng quan sát được